khám phá miền tiên cảnh Banana Hills, thác thần mặt trời, kiệt tác điêu khắc đến từ Italy, cảm thụ hầm rượu cổ 100 năm tuổi, thiên đường ẩm thực hội tụ mỹ vị năm châu, quảng trường Nhật thực, nơi giao thoa văn hóa, muôn màu lễ hội cùng hàng trăm nghệ sĩ từ 30 quốc gia trên toàn thế giới, lâu đài mặt trăng huyền bí với trải nghiệm kỳ thú. SunWorld Banana Hills, đường lên tiên cảnh. SunRoof, làm đẹp những vùng đất.